ngày 6 tháng 6 năm 2022 thêm 802 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế ngày 6 tháng 6 cho biết có 806 ca mắc COVID-19 tại 45 tỉnh, thành phố, tăng 117 ca so với hôm qua. Trong ngày số khỏi gấp hơn 11 lần số mắc mới, có một F0 tử vong tại Vĩnh Long. Tính từ 16 giờ ngày 5 tháng 6 đến 16 giờ ngày 6 tháng 6, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 806 ca nhiễm mới. Trong đó 4 ca nhập cảnh và 802 ca ghi nhận trong nước, tăng 117 ca so với ngày trước đó. Tại 45 tỉnh, thành phố có 616 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 204, Bắc Ninh 76, Yên Bái 64, Hải Dương 42, Vĩnh Phúc 41, Quảng Ninh 29, Thành phố Hồ Chí Minh 28, Phú Thọ 25, Đắk Nông 24, Thái Nguyên 21, Bắc Cạn 19, Hòa Bình 16, Sơn La 16, Lào Cai 16, Tuyên Quang 16, Thái Bình 15, Hải Phòng 14, Quảng Bình 13, Hưng Yên 11, Hà Giang 10, Đà Nẵng 10, Hà Nam 9, Thanh Hóa 7, Lạng Sơn 7, Quảng Trị 7, Cao Bằng 7, Quảng Ngãi 6, Phú Yên 6, Lâm Đồng 5, Nam Định 5, Kiên Giang 4, Nghệ An 4, Lai Châu 4, Điện Biên 3, Bắc Giang 3, Gia Lai 3, Bình Phước 2, Tây Ninh 2, Đồng Tháp 2, Khánh Hòa 1, Đồng Nai 1, Bà Rịa Vũng Tàu 1, Bình Định 1, Bến Tre 1, Bình Thuận 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Tuyên Quang -15, Yên Bái -15, Quảng Trị -11. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Bắc Ninh +76, Hải Dương +42, Đắk Nông +24. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 958 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.726.045 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.319 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.718.283 ca, trong đó có 9.511.164 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.601.827, Thành phố Hồ Chí Minh 609.534, Nghệ An 484.807, Bắc Giang 387.590, Bình Dương 383.781. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 9.026 ca. Tổng số ca được điều trị khỏi 9.513.981 ca thở oxy qua mặt nạ, 40 ca thở oxy dòng cao SFNC, 5 ca thở máy không xâm lấn, 1 ca thở máy xâm lấn, 5 ca ECMO, 0 ca. Từ 17 giờ 30 ngày 5 tháng 6 đến 17 giờ 30 ngày 6 tháng 6 ghi nhận 1 ca tử vong tại Vĩnh Long 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 0 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.081 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 5 tháng 6 có 49.776 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy,
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là 222.072.995 liều, trong đó, số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 199.779.359 liều, mũi 1 là 71.480.711 liều, mũi 2 là 68.795.875 liều. Mũi 3 là 1.507.118 liều, mũi bổ sung là 15.055.618 liều, mũi nhắc lại lần 1 là 42.514.639 liều, mũi nhắc lại lần 2 là 425.398 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.481.325 liều. Mũi 1 là 8.939.990 liều, mũi 2 là 8.541.335 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 tháng 11 tuổi là 4.812.311 liều, mũi 1 là 4.245.552 liều, mũi 2 là 566.759 liều.